Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, những ngày này mọi người mọi nhà đang tất bật chuẩn bị cho gia đình mình những cái hoạt động để chào đón năm mới. Và trong số những cái hoạt động đó thì vấn đề chuẩn bị cho gia đình chúng ta những bữa cơm gia đình đầm ấm, quây quần bên nhau trong cái ngày Tết năm mới là một điều hết sức cần thiết. Và trong số các cái hoạt động chọn lựa cho mình những cái bữa cơm gia đình, lựa chọn cho mình những cái thức ăn, những cái thực phẩm trong ngày Tết bảo đảm vệ sinh, bảo đảm chất dinh dưỡng trong gia đình là một điều vô cùng cần thiết. Ngày hôm nay phòng khám Thạnh Trị chúng tôi xin kính mời tất cả quý vị cùng chia sẻ cái kinh nghiệm mà lựa chọn những cái thực phẩm an toàn, đầy đủ chất dinh dưỡng cho gia đình chúng ta trong những ngày Tết dưới sự trình bày của dược sĩ Mai Quyên. Sau đây xin kính mời quý vị cùng nghe sự chia sẻ của dược sĩ Mai Quyên. Xin mời dược sĩ. Kính thưa quý vị, ngày Tết Nguyên đán năm 2022 đang đến rất gần. Mọi người, mọi nhà ai cũng mong muốn có được những thực phẩm sạch để nấu cho gia đình mình những bữa cơm thơm ngon bổ dưỡng. Ngày hôm nay, phòng khám Thạnh Trị xin chia sẻ đến quý vị một số cách chọn lựa thực phẩm an toàn để chúng ta mua về phục vụ cho gia đình vào ngày Tết sắp đến. Mời các quý vị cùng tham khảo. Thứ nhất, đối với các thức ăn tươi sống, việc lựa chọn thực phẩm trong những ngày Tết là rất quan trọng. Trong dịp nghỉ lễ Tết, các cửa hàng siêu thị đều đóng cửa, giá thực phẩm tăng cao. Chính vì vậy, hầu hết các gia đình đều có tâm lý chọn cách tích trữ các sản phẩm đông lạnh trước đó vài ngày. Do đó, trước tiên bạn nên kiểm tra kỹ hạn sử dụng thực phẩm, chọn các thực phẩm mới sản xuất, hạn sử dụng còn dài. Chọn thịt có màng ngoài khô, màu sắc đỏ tươi hoặc đỏ sẫm, óng ả, vết cắt có màu sắc bình thường, sáng và khô. Tránh thịt có màu hơi xanh nhạt hoặc hơi thâm, không bóng. Thịt tươi ngon phải có độ rắn chắc, đàn hồi cao. Lấy ngón tay ấn vào thịt, không để lại những vết lõm khi bỏ ngón tay ra và không bị dính. Thịt tươi và sạch, không có mùi lạ, mùi ôi thiêu hay mùi hóa chất. Đối với thịt bò, nên chọn loại thịt có thớ khô ráo, màu đỏ tươi. Thịt heo, nên chọn thịt heo màu hồng tươi, xớt thịt săn, da mỏng, lớp mỡ có màu sáng bóng, có độ rắn. Loại thịt có mỡ hơi vàng là heo bệnh, có những hạt đốm trắng là có bào nang sáng. Còn đối với thịt gà, chọn con khỏe mạnh, màu đỏ tươi, da và lông mềm mại, lỗ chân lông nhỏ, hậu môn không ướt và đỏ, đùi to, chắc, chân nhỏ, nên chọn gà mái tơ. Với gà công nghiệp nên chọn có trọng lượng từ 2 kg trở lên. Nếu mua gà làm sẵn nên chọn con có màu vàng nhạt, bởi màu vàng đậm có thể do người bán đã ngâm vào hóa chất tạo màu. Chọn vịt, chọn mua con trưởng thành và béo, ức tròn, da cổ và da bụng dày, mọc đủ lông, mỏ nhỏ và hơi cứng, xách thấy nặng tay. Thịt vịt đực ngon hơn thịt vịt cái. Chọn trứng gà, trứng vịt, vỏ có màu sáng, không có những vệt xám đen, không bị dập. Quả trứng tươi ngon thường có màu hồng trong suốt khi soi qua ánh sáng. Đối với cá và hải sản, tốt nhất nên mua cá tôm đang còn sống, đang bơi trong nước. Cá tươi có miệng ngậm kín, thân cá rắn chắc đàn hồi, không để lại vết ấn của ngón tay trên thịt cá. Vảy cá óng ánh bám chặt thân cá, không có mùi hôi thối khó chịu. Mang có màu đỏ hồng, không bị nhớt hay mùi hôi. Chọn tôm tép, vỏ sáng lóng lánh, dài và trơn láng. Nghêu sò ốc còn sống. Mực nang thì nên chọn mực có thịt trắng như mực dừa là ngon. Mực ống thì nên chọn loại vừa, không quá lớn, chưa vỡ túi đen. Các loại thủy sản khác nên chọn loại còn tươi, có màu sắc bình thường, đặc biệt là không có mùi ương hôi. Phần thứ hai, rau, củ quả. Cũng mang tâm lý sợ khan hiếm rau ngày Tết, nhiều gia đình cũng nhanh chóng chọn lựa trước đó vài ngày các loại rau để lưu trữ. Mặc dù các loại rau sau một thời gian để lâu sẽ mất đến 50% chất dinh dưỡng. Để phòng trừ trường hợp khan hiếm rau, bạn chỉ nên mua các loại củ quả có thời gian để dưới 1 tuần. Ngoài ra, để phân biệt rau an toàn, bạn nên để ý các loại rau này thường có màu nhạt hơn và không mượt bóng ở rau ngót, cải, cà chua, rau muống, bắp cải. Không mua rau đã héo úa, dập nát hay có mùi lạ.
có dấu hiệu bất thường như quá mập, quá phồng hoặc dính các hạt bụi nhỏ. Không nên mua những loại hạt có vỏ nhăn nheo, chỉ nên chọn loại hạt vỏ nhẵn, màu hồng đều, đề phòng dư lượng thuốc trừ sâu còn lại trên rau. Cách bảo quản rau tốt nhất là để ở ngăn mát của tủ lạnh. Rau nên nhặt sạch, bỏ lá dập, rửa dưới vòi nước nhiều lần, để ráo và cho vào túi ni lông buộc chặt để ăn dần. Phần thứ 3, chọn đồ hộp. Những loại 2 nắp hộp hơi lõm vào, gõ vào có tiếng kêu đanh. Nếu nắp hộp phình ra, gõ vào có tiếng kêu bịch bịch thì đồ hộp đã bị hỏng. Bạn có thể nhúng hộp vào chậu nước, tốt nhất là ở 70 đến 80 độ C. Lấy tay đè xuống xem có bọt khí nổi lên không, hoặc cho vào nước đun sôi. Với đồ hộp còn tốt thì 2 nắp sẽ phồng lên, nếu không thực phẩm đã bị rửa nát. Chọn thực phẩm đóng gói sẵn phải có nhãn ghi đầy đủ nội dung, tên sản phẩm, trọng lượng, các thành phần chính, cách bảo quản, sử dụng, nơi sản xuất chế biến, có số đăng ký sản xuất và thời hạn sử dụng. Trong thực phẩm, đặc biệt là các thực phẩm đóng gói, thường chứa những loại phụ gia, chất bảo quản có thể ảnh hưởng đến sức khỏe lâu dài của bạn. Vì vậy, bạn nên đọc kỹ nhãn mác và mua thực phẩm dùng phụ gia càng ít càng tốt. Phần thứ 4, chọn thực phẩm chín. Với thực phẩm chế biến sẵn như thịt quay, phải thận trọng, chỉ nên mua ở những cơ sở có nguồn gốc rõ ràng, đảm bảo vệ sinh. Thịt heo quay, vịt quay, chọn thịt có mùi thơm đặc trưng, thớ thịt săn khô, dính sát vào da, thịt vẫn còn nóng và treo ở trong tủ kính. Không nên mua khi thấy màu da lợn đỏ lòe loẹt, treo lộ thiên, thịt bở và có mùi lạ. Chỉ nên chọn mua lạp xưởng đựng trong bao bì đã được hút chân không của các nhà sản xuất đáng tin cậy. Không nên mua lạp xưởng được treo cả dây, phơi bày ngoài nắng, gió, bụi. Mứt Tết. Thị trường bánh mứt luôn sôi động vào những dịp sát Tết với đầy đủ màu sắc. Tuy nhiên, bạn cần cảnh giác với những loại mứt có bao bì bắt mắt, ngày sản xuất ghi không rõ ràng, bởi những loại mứt có màu sắc tươi sáng, đẹp mắt, phần nhiều lại do dùng màu công nghiệp, rất có hại đến sức khỏe. Vì vậy, khi chọn mứt nên chọn mua bánh mứt có bao bì với nhãn hiệu, địa chỉ rõ ràng. Bánh mứt có màu sắc tự nhiên và chế biến bằng phương pháp an toàn đã được cấp giấy chứng nhận bởi các cơ quan chức năng. Phần thứ 6, hạt dưa. Để phân biệt hạt dưa nhuộm màu công nghiệp hay không, bằng mắt thường khó có thể phân biệt. Tuy nhiên, có thể nhận biết những loại hạt dưa sử dụng hóa chất thường có màu đỏ sẫm sặc sỡ. Khi cho vào miệng không bị phai màu trong miệng, còn thực phẩm màu thường có màu sắc tự nhiên, màu nhạt, hạt không đều và rất dễ phai khi tiếp xúc với nước. Khi chọn hạt dưa, bạn cũng chú ý nên chọn các hạt chắc, có mùi vị tự nhiên, tránh những loại hạt bị nấm, là nguyên nhân dẫn đến việc gây bệnh ung thư, ngộ độc thực phẩm. Trên đây là những kiến thức cơ bản nhất tôi vừa trình bày để giúp các bạn chọn cho gia đình mình những thức ăn thơm ngon, bổ dưỡng, hợp vệ sinh, giúp cho bữa cơm gia đình nhân dịp Tết đến xuân về thêm phần vui tươi, đem lại cho các bạn một mùa xuân hạnh phúc và đầm ấm. Xin kính chào tất cả quý vị đã lắng nghe. Quý vị vừa nghe dược sĩ Mai Quyên của phòng khám Thạnh Trị chúng tôi trình bày về cái kinh nghiệm lựa chọn những cái thực phẩm an toàn, hợp vệ sinh và đầy đủ chất dinh dưỡng để phục vụ quý vị trong dịp Tết này. Xin kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Nếu quý vị quan tâm ủng hộ cho kênh của phòng khám Thạnh Trị, xin quý vị ấn like, chia sẻ và ấn vào nút đăng ký ở dưới cuối màn hình để động viên chúng tôi có tinh thần ra những video phục vụ cho quý vị trong những cái dịp tiếp theo. Cuối cùng, năm mới đang đến gần, xin kính chúc quý vị và gia đình hạnh phúc, thành đạt và bình yên trong cuộc sống. Xin kính chào quý vị.